Bạn có tin được không? Trên thế giới tồn tại một quốc gia mà hoàn toàn không có nhà tù. Không phải vì họ tự do vô chính phủ, cũng chẳng phải vì tội phạm muốn làm gì thì làm, mà đơn giản vì cả quốc gia bé tí này nó yên bình đến mức nhà tù là không cần thiết. Đúng vậy, chúng ta sẽ kể một câu chuyện lạ lùng nhưng cực kỳ thú vị. Câu chuyện về San Marino, đất nước không có nhà tù. Đầu tiên phải nói cho rõ, San Marino không chỉ nhỏ mà còn cực kỳ nhỏ. Diện tích là 61 km², tức là còn nhỏ hơn nhiều xã phường ở Việt Nam. Và dân số khoảng 34.000 người, chưa lấp đầy được sân Mỹ Đình. Chưa bằng dân số một xã, thậm chí là một khu chung cư lớn ở Việt Nam. Thế nhưng quốc gia tí hon này lại có một lịch sử lâu dài, được thành lập từ thế kỷ thứ tư. Nghĩa là San Marino đã tồn tại được hơn 1.700 năm, trở thành một trong những nước cộng hòa lâu đời nhất trên thế giới. Trong suốt chiều dài lịch sử, San Marino đã sống sót qua biết bao nhiêu cuộc chiến ở châu Âu, từ thời Napoleon cho đến Thế chiến thứ nhất, Thế chiến thứ hai vẫn giữ được độc lập. Tinh thần yêu tự do, trọng công lý đã ăn sâu vào máu của người dân San Marino và nó ảnh hưởng trực tiếp đến cách họ xây dựng hệ thống pháp luật. Ở hầu hết các quốc gia, nhà tù là biểu tượng không thể thiếu của luật pháp. Tội nặng thì phải đi tù, ấy là điều hiển nhiên. Nhưng với San Marino, mọi chuyện lại khác. Thế nên mới nói họ không có nhà tù như những nước khác. Thực ra, chính xác thì họ có vài buồng giam nhỏ vốn nằm trong một tu viện, nhưng nơi này chỉ để giam giữ tạm thời vài ngày hoặc vài tuần. Còn án tù dài hạn, xin mời, họ sẽ chuyển nhượng sang cho ý lo. Đó là một quốc gia láng giềng của San Marino. Nói nôm na, ở San Marino, nhà tù chỉ giống như một cái phòng chờ của công an phường, chứ không phải là trại giam Hỏa Lò hay là Alcatraz gì cả. Nguyên nhân nằm ở nhiều yếu tố, cộng hưởng với một hiện tượng hiếm có ở San Marino. Đầu tiên về mặt diện tích, một đất nước chỉ to bằng một cái xã, dân số chưa bằng một xã thì việc xây dựng và duy trì một hệ thống nhà tù quy mô lớn là điều không cần thiết. Nó giống như là một xã, một thôn ở Việt Nam mà bây giờ đi xây một cái sân vận động to tướng là không cần thiết. San Marino hơn thế nữa lại là một trong những quốc gia an toàn bậc nhất trên thế giới. Có những năm cả nước không ghi nhận một vụ giết người nào. Tội phạm phổ biến nhất cũng không phải là những tội phạm gây nguy hại đến thân thể, mà là tội phạm gian lận thuế, vi phạm giao thông hay là tội phạm tài chính. Mấy cái tội trộm cắp vặt thì gần như là không tồn tại. Đó là một xã hội nhỏ, ai cũng quen nhau, giàu có và gắn kết. Tội phạm thì không có nhiều đất để mà sống. Nghe đến đây chắc nhiều bạn sẽ tự hỏi, thế có tội phạm nặng bao giờ không? Có, nhưng hiếm khi đến mức, và nếu có thì chỉ đếm trên đầu ngón tay trong nhiều năm. Ví dụ năm 2010, một vụ lừa đảo tiền liên quan đến hệ thống ngân hàng San Marino đã khiến một số người bị kết án, nhưng những người này đã được gửi sang Ý để thụ án. Hay một vài vụ đánh nhau cũng từng xảy ra, nhưng vì số lượng ít nên không đủ để làm nóng hệ thống tư pháp của đất nước này. So với những quốc gia khác, tỷ lệ tội phạm ở San Marino thấp đến mức buồn cười. Một lý do quan trọng khác khiến San Marino ít tội phạm bởi vì đất nước này rất giàu có. GDP bình quân đầu người khoảng hơn 50.000 đô la Mỹ. Những ngành như là du lịch, tài chính, ngân hàng, sản xuất đồ thủ công cũng rất phát triển. Du lịch chiếm khoảng 20% GDP, hàng triệu du khách ghé thăm mỗi năm, vẫn an toàn và bình yên. Nói tóm lại thì người dân nước này không phải vật lộn vì miếng ăn, ít bất bình đẳng xã hội nên họ cũng chẳng có động lực để mà phạm tội. Tất nhiên chúng ta đang nói là hiếm chứ không phải là hoàn toàn không có nhà tù thì họ sẽ làm gì với những tội phạm này. Hãy làm rõ một chút, khi nói về San Marino không có nhà tù, ý là họ không có một tòa nhà to đùng với song sắt, tường cao và lính canh như bạn thường thấy ở trong phim. Không có nhà tù kiểu như những nhà tù để vượt ngục, nhưng điều đó không có nghĩa là họ không có bất kỳ hình thức giam giữ nào. Trong những trường hợp hiếm hoi, rất hiếm khi cần giữ ai đó, San Marino có một vài phòng giam tạm thời ngay tại trụ sở cảnh sát ở thủ đô, cũng được gọi là San Marino. Những phòng giam này tương đối nhỏ, chỉ đủ giữ người trong vòng vài ngày hoặc tối đa là vài tuần trong khi chờ xét xử hoặc chuyển sang Italia. Hãy tưởng tượng một căn phòng đơn giản, có lẽ chỉ có một cái giường, một cái bàn và một cánh cửa khóa chặt. Không có gì làm to tát cả, vì hầu hết chẳng mấy khi dùng đến. Bạn có tin được không? Trong lịch sử, vì không có nhà tù cố định, cảnh sát San Marino đã từng phải dùng đến khách sạn để giam giữ những người vi phạm. Đúng là như vậy, bạn không nghe nhầm, nó chính là khách sạn. Một cảnh sát sẽ đưa người vi phạm vào một căn phòng khách sạn sang trọng, khóa cửa lại và cử một vài người đứng gác ở bên ngoài. Nghe cứ giống như một bộ phim hài, nhưng đó là sự thật tại San Marino. Vì San Marino nhỏ bé, lại nằm gọn trong lòng Italia, nên họ có một thỏa thuận rất độc đáo với người hàng xóm lớn của mình. Theo hiệp ước song phương giữa San Marino và Italia, nếu có ai bị kết án tù dài hạn, ví dụ một vụ phạm tội nghiêm trọng, mà điều này thì gần như là không tồn tại ở San Marino,
thì người đó sẽ được chuyển đến một nhà tù ở Ý, thường là nhà tù ở thành phố Rimini, cách San Marino khoảng 20 km. Và đoán xem, tất cả chi phí giam giữ, từ tiền ăn, tiền quản lý đến tiền thuê phòng giam đều do San Marino trả hết. Nó giống như kiểu bạn không có bếp ở nhà nên mỗi lần muốn nấu ăn, bạn mượn bếp hàng xóm và trả tiền thuê bếp. Cách tiếp cận này giúp San Marino tiết kiệm được khoản chi phí khổng lồ để xây dựng nhà tù và duy trì một nhà tù mà họ gần như chẳng bao giờ cần dùng đến. Đó quả thật là một lối cư xử thông minh của chính quyền San Marino. Nhưng chưa dừng lại ở đó, đây mới là điều thú vị nhất ở San Marino. Họ hoàn toàn không thích giam người. Thay vì tống ai đó vào tù, họ ưu tiên những hình phạt thay thế để giải quyết vấn đề một cách nhân văn. Và đây là một số cách họ xử lý. Đầu tiên là phạt tiền thay cho phạt tù. Đây là hình phạt phổ biến nhất. Nếu bạn gây rối ở quán bar hay vi phạm luật giao thông, khả năng cao bạn sẽ nhận được một tờ biên lai phạt tiền. Ở một đất nước giàu có như San Marino, phạt tiền là cách nhanh gọn và hiệu quả để răn đe. Chính phủ thì lại có thêm tiền. Thứ hai đó là lao động công ích. Thay vì ngồi tù, một số người vi phạm có thể bị yêu cầu làm việc công cộng như là quét dọn công viên, sửa đường hoặc là hỗ trợ những dự án của nhà nước. Hãy hình dung bạn phải đi nhặt rác ở quảng trường Trung tâm bởi vì vẽ bậy ở trên đường, vừa giúp cộng đồng, vừa khiến bạn nhớ đời và xấu hổ. Trong một số trường hợp đặc biệt, người vi phạm được yêu cầu ở yên ở trong nhà, có thể đeo vòng giám sát điện tử hoặc bị kiểm tra định kỳ. Điều này giúp họ vẫn sống cùng gia đình, không bị cô lập khỏi xã hội, nhưng vẫn phải chịu trách nhiệm cho hành vi của mình. Cách tiếp cận này cho thấy San Marino không chỉ muốn trừng phạt mà còn muốn giúp người vi phạm sửa sai và hòa nhập lại cộng đồng. Và chính điều này đã giúp họ giữ tỷ lệ tái phạm ở mức cực thấp. Ở San Marino, liên quan đến nhà tù và luật pháp thì có một lực lượng đặc biệt, được gọi là những người gìn giữ hòa bình ở San Marino, Corpo della Gendarmeria, lực lượng cảnh sát đặc biệt ở quốc gia này. Được thành lập từ thế kỷ 19, đội ngũ này không chỉ làm nhiệm vụ bắt giữ tội phạm mà còn là một biểu tượng văn hóa của San Marino, nhưng mà các nhiệm vụ bắt giữ tội phạm của họ thì gần như là thất nghiệp. Đó là những nhóm cảnh sát mặc đồng phục màu xanh đậm, đội mũ lưỡi chai kiểu cổ điển với phù hiệu vàng lấp lánh. Họ xuất hiện trong các lễ hội truyền thống, diễu hành qua những con phố lát đá ở thủ đô, thu hút ánh nhìn của người dân địa phương và du khách. Đồng phục của họ được thiết kế vừa trang nghiêm, vừa mang đậm nét lịch sử, khiến bạn cảm giác như đang xem một buổi trình diễn thời Trung Cổ. Lực lượng này không chỉ là cảnh sát mà còn đóng vai trò như lực lượng bán quân sự, bảo vệ an ninh quốc gia và hỗ trợ trong các sự kiện lớn. Với dân số nhỏ, đội ngũ này cũng không quá đông, chỉ vài trăm người, nhưng họ được đào tạo bài bản và cực kỳ tận tâm. Họ làm việc chặt chẽ với những lực lượng khác, ví dụ như là Guardia di Rocca, một đơn vị chuyên bảo vệ những công trình công cộng ở biên giới. Nhiệm vụ của lực lượng này không chỉ dừng lại ở việc gìn giữ an ninh, họ có đóng vai trò như những người bạn của cộng đồng, của người dân, thường xuyên tham gia vào những hoạt động giáo dục, nói chuyện với học sinh, sinh viên về luật pháp hoặc thậm chí giúp khách du lịch bị lạc đường. Ở một nơi nhỏ bé như San Marino, cảnh sát không chỉ là người thực thi pháp luật mà còn là một phần không thể thiếu của cộng đồng. Câu chuyện San Marino cho chúng ta thấy một góc nhìn mới. Một xã hội giàu có, ít bất bình đẳng, dân số nhỏ, gắn kết thì gần như là không cần đến hệ thống trừng phạt nặng nề. Và hình phạt nên theo hướng phục hồi, không chỉ là giam cầm. Dĩ nhiên, San Marino là một trường hợp siêu đặc biệt vì quá nhỏ và quá yên bình. Nhưng nó cho chúng ta thấy không phải lúc nào nhà tù cũng là giải pháp tốt nhất để giữ gìn công lý. Một quốc gia đã tồn tại giữa lòng nước Ý, tồn tại hơn 1.700 năm mà gần như không có nhà tù. Một câu chuyện vừa hài hước, vừa đáng để mà suy ngẫm. Nó khiến chúng ta đặt câu hỏi, liệu trong tương lai có thể có một nước nào khác cũng đi theo hướng ít nhà tù hoặc không nhà tù như San Marino hay không? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.